Chào mừng các bạn đã đến với Gina kể chuyện, nơi những câu chuyện ngôn tình sâu lắng và đầy drama được kể lại bằng cả trái tim. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn bước vào thế giới của linh hồn dưới ánh đèn tiệc sinh nhật, một tác phẩm đầy nước mắt và sự thật đau lòng của tác giả Xuân Phong bất tri ưu sầu. Bạn đã bao giờ tưởng tượng chưa? Một ngày bạn rời xa thế giới, nhưng gia đình, những người ruột thịt nhất lại đang nâng ly chúc mừng trong tiếng cười. Tô Đệ, cô gái ấy, đã chết trên bàn mổ lạnh lẽo, trong khi cả nhà cô tổ chức sinh nhật cho một người khác. Nhưng điều đau đớn hơn cả là cô mới chính là con ruột bị lãng quên, còn kẻ chiếm lấy tình yêu của gia đình lại là một kẻ giả danh. Liệu linh hồn của Tô Đệ có tìm được công lý? Liệu sự thật có được phơi bày giữa ánh đèn rực rỡ của tiệc sinh nhật xa hoa? Hãy cùng mình lắng nghe câu chuyện này nhé. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ tập truyện nào. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Chương 1, ngày tôi chết, họ vẫn cười. Hôm nay, tôi chết. Trên bàn phẫu thuật lạnh lẽo, khi bác sĩ tuyên bố trái tim tôi ngừng đập, tôi nghe thấy tiếng dao kéo rơi xuống khay kim loại, âm thanh sắc lạnh vang vọng trong không gian trắng toát của phòng mổ. Tôi đã đấu tranh đến hơi thở cuối cùng, không phải vì muốn sống, mà vì trong lòng vẫn còn một tia hy vọng nhỏ nhoi. Hy vọng rằng ai đó trong gia đình sẽ nhớ đến tôi, sẽ chạy đến bên tôi, nắm lấy tay tôi và nói: "A Đệ, đừng đi." Nhưng không, chẳng có ai cả. Cùng lúc ấy, ở một nơi khác, cả nhà tôi đang rộn ràng tổ chức sinh nhật cho Tô Tâm, cô chị gái mà họ yêu thương hết mực. Khách sạn 5 sao lộng lẫy, ánh đèn chùm rực rỡ chiếu sáng từng góc phòng. Tô Tâm đứng giữa trung tâm, mặc chiếc váy lễ phục đắt tiền, khuôn mặt xinh đẹp rạng rỡ như một nàng công chúa được cả thế giới nâng niu. Xung quanh cô là bố mẹ và 3 người anh trai của tôi, tất cả đều cười nói vui vẻ, như thể tôi chưa từng tồn tại. Linh hồn tôi lơ lửng trên không, vô hình và bất lực, nhìn xuống cảnh tượng ấy. Trái tim tôi, dù đã ngừng đập, vẫn đau đến tê dại khi nghe những lời họ nói về tôi. Anh cả, người luôn lạnh lùng và ít nói, nhếch môi khinh bỉ: "Chết rồi à? Vậy thì sạch sẽ." Anh hai, với đôi mắt đào hoa từng khiến tôi ngưỡng mộ, cau mày chán ghét: "Chết rồi, vậy cũng quá lời cho nó." Anh ba, người hay cười đùa, đập bàn tức giận: "Nó cố ý chọn ngày hôm nay để chết, chính là muốn Tâm Tâm không được vui trong sinh nhật." Bố mẹ tôi, những người từng ôm tôi vào lòng khi tìm thấy tôi ở cái làng quê nghèo khổ ấy, giờ đây chỉ biết an ủi Tô Tâm. Mẹ vuốt tóc cô, giọng dịu dàng: "Con đừng buồn, nó chết là đáng đời, là báo ứng." Bố gật đầu, ánh mắt lạnh tanh: "Đúng vậy, nó vốn không xứng làm con gái nhà họ Tô." Tôi đứng đó, không thể tin nổi vào những gì mình nghe thấy. Hôm nay là ngày phẫu thuật ung thư dạ dày của tôi, một ca mổ mà bác sĩ đã cảnh báo trước, 9 phần chết, 1 phần sống. Tôi đã cầu xin họ đến thăm tôi, dù chỉ một lần, nhưng không ai quan tâm. Tôi bước vào phòng mổ một mình, chết đi một mình, trong khi họ nâng ly chúc mừng sinh nhật Tô Tâm. Nhưng điều đau đớn nhất là gì? Là tôi mới chính là con gái ruột của họ. Tôi và Tô Tâm là hai đứa trẻ bị hoán đổi từ lúc lọt lòng. Tôi, thiên kim thật sự của nhà họ Tô, lớn lên trong một gia đình nông thôn khắc nghiệt. Từ khi còn bé, mọi công việc nặng nhọc trong nhà đều đổ lên vai tôi. Chỉ cần chậm chạp một chút, tôi sẽ bị những trận đòn roi không thương tiếc. Tôi nhớ rõ cái ngày ấy, khi tôi 8 tuổi. Đói đến mức run rẩy, tôi lén nhặt một mẩu màn thầu vỡ vụn mà Hứa Gia Bảo, cậu con trai nhà bên, ném cho gà ăn. Tôi nhét vội vào miệng, nhưng chưa kịp nuốt trôi, một trận đòn đã giáng xuống. "Mày ăn rồi, gà ăn gì? Lần sau còn dám, tao đánh chết mày." Hứa Gia Bảo đứng cạnh, cười khanh khách, lấy gậy chọc vào vết thương rỉ máu trên người tôi. Tôi nằm co ro trên nền đất lạnh, tưởng chừng mình sẽ chết trong cơn đói và đau đớn ấy. Cho đến khi bố mẹ ruột tìm thấy tôi, mẹ ôm tôi vào lòng, khóc đến đỏ hoe mắt: "Con gái của mẹ, con chịu khổ rồi. Từ nay mẹ sẽ yêu thương và bảo vệ con, không để ai bắt nạt con nữa." Lúc ấy, vòng tay mẹ thật ấm áp, thơm mùi hoa nhài nhẹ nhẹ. Tôi ngỡ rằng cuộc đời mình đã bước sang một trang mới. Nhưng khi trở về Tô gia, mọi thứ không như tôi mơ. Tô Tâm, cô gái được nuôi dưỡng từ nhỏ trong nhung lụa, vẫn là trung tâm của gia đình. Cô ấy mỉm cười rạng rỡ, giơ nắm đấm nhỏ đe dọa 3 anh trai: "Sau này các anh mà bắt nạt A Đệ, em sẽ dạy dỗ các anh thay nó." Anh ba ôm đầu, giả vờ sợ hãi: "Không dám đâu, có tiểu tổ tông như em bảo vệ, ai dám động vào cô ấy." Cả nhà cười vang, còn tôi đứng lặng lẽ, cảm nhận sự xa cách vô hình. Mẹ nắm tay tôi, nhẹ nhàng nói: "Tâm Tâm lớn lên bên bố mẹ từ nhỏ, nó yếu đuối, nhiều bệnh tật. Sau khi biết mình không phải con ruột, nó suy sụp rất lâu. Bây giờ nó đã quen làm Tô Tâm, không đổi được nữa." Tôi ngẩng mặt lên, ngây ngô hỏi: "Vậy, con thì sao?" Mẹ thoáng áy náy, xoa đầu tôi: "Từ nay con là Tô Đệ, con gái nuôi của nhà họ Tô." Từ đó, tôi mang cái tên Tô Đệ, sống như một cái bóng trong gia đình ruột thịt của chính mình. Anh hai thường nhéo má tôi, cười nhạt: "Nha đầu xấu xí, không được bắt nạt Tâm Tâm, nghe chưa?" Tôi sợ hãi gật đầu, nước mắt trực trào: "Biết, biết rồi." Anh ấy chép miệng: "Sao tao lại có một đứa em vừa ngu vừa đần như mày, một chút cũng không thu hút." Tôi đau lòng lau nước mắt, tự hỏi làm sao để họ yêu quý mình. Anh ba từng nói: "Khôn khéo, hiểu chuyện là thu hút người khác." Thế là tôi cố gắng trở nên ngoan ngoãn, hiểu chuyện, luôn nhường nhịn Tô Tâm, không tranh giành, không oán thán.
Dần dần, ngay cả anh cả nghiêm khắc cũng bắt đầu cười với tôi. Nhưng mỗi lần như vậy, Tô Tâm lại nhìn tôi bằng ánh mắt khó chịu, rồi khóc lóc cầu xin họ đừng bỏ rơi cô ấy. Đêm đó, cô ấy gặp ác mộng, nước mắt giàn giụa kéo tay mẹ, "Mẹ, các anh, đừng bỏ rơi con." Mẹ ôm chặt cô, hôn lên trán, "Tâm Tâm ngoan, mẹ chỉ cần một mình con là đủ." Tôi đứng ngoài cửa, nghe từng lời như dao cứa vào tim. Rõ ràng tôi mới là con ruột, nhưng trong mắt họ, tôi chỉ là một kẻ thừa thãi. Hôm nay, khi linh hồn tôi lơ lửng nhìn họ trong bữa tiệc sinh nhật, tôi nghe bố trả lời phỏng vấn của phóng viên, Tâm Tâm là con gái duy nhất của tôi. Còn Tô Đệ, nó chỉ là một đứa con nuôi vô ơn, là nỗi ô nhục của gia đình chúng tôi. Tôi chết lặng. Họ biết rõ hôm nay tôi phẫu thuật, biết tôi có thể không qua khỏi, nhưng họ vẫn chọn quên tôi đi. Và rồi, họ còn muốn cả thế giới biết tôi độc ác đến mức nào. Họ dùng công nghệ đọc ký ức, cưỡng ép khai thác bộ não tôi để bóc trần tội ác của tôi trước công chúng. Nhưng họ không ngờ, sự thật không như họ nghĩ. Hôm nay là sinh nhật tuổi 20 của Tô Tâm. Nhưng với tôi, đó là ngày tôi mãi mãi rời xa họ, không phải bằng cái chết, mà bằng sự tỉnh ngộ lạnh lùng của linh hồn. Chương 2, ác quỷ dưới lớp mặt nạ thiên thần. Linh hồn tôi lơ lửng giữa không trung, đau đớn đến mức tưởng chừng như tan vỡ. Trong mắt gia đình tôi, bất cứ điều gì tôi làm cũng chỉ để khiến Tô Tâm không vui. Trái tim yếu ớt của Tô Tâm là thứ cần được nâng niu, còn cơn đau dạ dày quặn thắt của tôi chỉ là trò giả vờ đáng khinh. Tôi nhớ rõ cái ngày ấy, khi cơn đau dạ dày khiến tôi co quắp trên sàn nhà lạnh lẽo. Toàn thân tôi run rẩy, mồ hôi túa ra như tắm, tôi nghiến chặt răng để không bật ra tiếng rên. Nhưng họ chỉ đứng đó, nhìn tôi bằng ánh mắt mỉa mai. Anh hai nhếch môi, muốn học theo Tâm Tâm hả? Đừng giả vờ nữa, mày diễn xong chưa? Anh ba cười lớn, giả vờ gì chứ, muốn cả nhà mất vui à? Tô Tâm bước đến, giọng nói nhẹ nhàng nhưng lạnh buốt, "À đệ, em đừng giả nữa. Nếu bố mẹ và các anh giận, chị cũng không giúp được em đâu." Tôi cắn môi đến bật máu, cố lê từng bước về phòng, không dám để họ khó chịu thêm. Phía sau, tiếng cười của ba anh trai vang lên, "Thấy chưa, tao biết ngay là nó giả mà." "Có sao đâu mà." Bố cười nhạt, hiểu chuyện gì nổi, nó làm sao sánh được với Tâm Tâm. Mẹ thở dài, quay sang Tô Tâm, "Con còn khó chịu chỗ nào không? Để mẹ xem nào." Tôi đóng sập cửa, ngã xuống sàn, đau đến mức ngất lịm. Trong cơn mê man, một giọng nói độc địa vang lên bên tai, "Mày đáng đời. Mày nên chết đi. Ai bảo mày dám quay về cướp những thứ thuộc về tao." Tôi mở mắt trong hoảng loạn, nhưng chẳng thấy ai. Chỉ có tiếng cười khẽ của Tô Tâm vọng lại từ ký ức, cái cười đắc ý mà tôi đã nghe hàng trăm lần. Trước mặt gia đình, cô ấy là thiên thần nhỏ bé, dịu dàng và lương thiện. Nhưng với tôi, cô ấy là ác quỷ đội lốt người. Mỗi lần tôi bị mắng chửi, bị chỉ trích, Tô Tâm luôn đứng sau lưng họ, nhìn tôi bằng ánh mắt khiêu khích, đôi môi cong lên đầy thỏa mãn. Tôi không hiểu vì sao cô ấy hận tôi đến vậy. Nếu nói về hận thù, chẳng phải tôi mới là người có quyền hận cô ấy sao? Nhưng giờ đây, khi tôi đã chết, sự thật bắt đầu hé lộ. Cái chết của tôi không chỉ là một tin tức thoáng qua. Trong những năm tháng bị gia đình ruồng bỏ, tôi đã tìm thấy niềm an ủi trong hội họa. Với biệt danh Đường Quả trên mạng, tôi vẽ nên những bức tranh đầy cảm xúc, từng bước trở thành họa sĩ nổi tiếng. Người hâm mộ gọi tôi là Đường Bảo, cái tên thân thương mà tôi chưa từng được nghe từ chính gia đình mình. Khi tin tôi qua đời lan truyền, họ, những người xa lạ ấy, đã khóc thương tôi, đã tức giận thay tôi. Họ phát hiện ra rằng, trong suốt ca phẫu thuật định mệnh ấy, không một ai trong Tô gia có mặt bên tôi. Trong khi tôi đơn độc đối diện với cái chết, gia đình tôi lại tổ chức sinh nhật hoành tráng cho Tô Tâm. Cuộc phỏng vấn trong bữa tiệc, nơi bố mẹ và các anh công khai sỉ nhục tôi, đã như giọt nước tràn ly. Dư luận bùng nổ. Người nhà của Đường Bảo sao có thể nhẫn tâm vậy? Cô ấy chết trên bàn mổ, họ còn nói cô ấy đáng đời. Tôi tìm hiểu rồi, Tô Đệ không phải con nuôi, cô ấy mới là con ruột. Tô Tâm chỉ là kẻ thế thân. Cái gì? Con ruột chết mà họ còn tổ chức tiệc cho con nuôi? Loại gia đình gì vậy? Sự thật về việc tôi và Tô Tâm bị hoán đổi thân phận bất ngờ bị phanh phui. Cư dân mạng, với sức mạnh kinh hoàng của họ, đào sâu hơn nữa. Họ phát hiện Tô Tâm từng là kẻ đứng đầu trong đám bắt nạt tôi ở trường, từng bịa đặt những tin đồn kinh tởm như một đêm 300 để cô lập tôi. Chẳng trách tranh của Đường Bảo thời trung học lại cô đơn và u tối đến thế. Một người bình luận, Tô Tâm không chỉ cướp vị trí đại tiểu thư, còn hành hạ cô ấy như vậy, quá độc ác. Tô Tâm, người hôm qua còn tỏa sáng trong ánh hào quang, giờ đây trở thành con chuột chạy qua đường, ai cũng muốn ném đá. Cô ấy khóc lóc trước mặt gia đình, những chuyện đó không phải thật. Em chưa từng làm. Anh cả dịu dàng vỗ vai cô, anh biết. Trong mắt họ, Tô Tâm mãi mãi là cô gái ngây thơ, lương thiện, không thể làm điều xấu xa. Còn tôi, dù có nói gì, cũng chỉ nhận được cái cau mày từ anh cả, đừng nói bậy. Nhưng sóng gió không dừng lại, cổ phiếu Tô gia lao dốc, các hợp đồng lớn bị hủy bỏ. Tô Tâm, kẻ đang mơ mộng lấn sân giới giải trí, bị người ta chỉ trỏ, xô đẩy trên đường đến mức ngã xuống bất tỉnh. Gia đình nổi trận lôi đình. Trong buổi họp báo ngay sau đó, anh cả lạnh lùng lên tiếng, chúng tôi vốn không muốn nói ra những chuyện xấu xa của Tô Đệ, nhưng các người đã ép quá đáng. Anh hai cười nhạt, nó tự làm tự chịu, xứng đáng bị chúng tôi đối xử như vậy. Bố mẹ gật đầu, đây là báo ứng của nó.
Dư luận bắt đầu dao động. Một số người quay sang nghi ngờ tôi, nhất là khi Tô Tâm nằm viện với khuôn mặt tái mét. Nhưng tôi biết rõ, tôi tận mắt chứng kiến, cô ấy tự ngã xuống, tự đổ lỗi cho người hâm mộ của tôi. Đó là chiêu trò quen thuộc của cô ấy. Năm 13 tuổi, khi Tô Tâm biểu diễn múa trên sân khấu trường, tôi vô tình đi ngang qua. Cô ấy đột nhiên ngã xuống, ôm chân khóc lóc, "À đệ đẩy chị." Tôi hoảng loạn lắc đầu, nhưng bố đã túm tay tôi, ném tôi ra ngoài trời tuyết tháng chạp. Tôi quỳ trên nền đất lạnh buốt, mặc bộ đồ ngủ mỏng manh, nước mắt đóng băng trên mặt. "Con không đẩy chị ấy." "Lạnh quá." "Bố, mẹ, cho con vào đi." Tôi gào khóc, đập vào cửa kính, nhưng họ chỉ ngồi bên trong, vây quanh Tô Tâm, ăn bữa tối ấm áp như chưa từng có tôi tồn tại. Giờ đây, linh hồn tôi nhìn họ trong buổi họp báo, lòng lạnh như băng. Họ muốn chứng minh tôi độc ác đến mức nào, thậm chí sẵn sàng dùng công nghệ đọc ký ức để bóc trần bộ mặt thật của tôi. Nhưng họ không biết, sự thật mà họ sắp phơi bày sẽ là lưỡi dao quay ngược lại chính họ. Chương 3, ký ức dưới lưỡi dao. Linh hồn tôi đã mỏng manh như sương khói, chỉ còn chút ý thức yếu ớt níu giữ để nhìn thấy ngày hôm nay. Gia đình tôi, vì muốn bảo vệ Tô Tâm, đã bất chấp tất cả. Họ quyết định dùng công nghệ đọc ký ức, một thí nghiệm vô nhân đạo bị pháp luật nghiêm cấm, để chứng minh tôi là kẻ độc ác trước cả thế giới. Anh cả ngồi trên ghế, đôi mắt lạnh lẽo như băng, ra lệnh không chút do dự, cứ lấy não nó ra. Đã chết rồi, còn gì để kiêng dè. Anh hai dựa vào tường, nhếch môi cười nhạt, loại xấu xa như nó, đáng bị như vậy. Mẹ đứng đó, bàn tay run run lướt qua thân xác lạnh ngắt của tôi trên bàn thí nghiệm. Đôi mắt bà thoáng ngập ngừng, nhưng rồi bà quay đi, giọng nói nghẹn lại, "Mau làm đi. Nếu không để người ta thấy sự độc ác của nó, họ sẽ trách Tâm Tâm mất." Tôi gào thét trong câm lặng, linh hồn như bị xé toạc khi lưỡi dao sắc lạnh chạm vào cơ thể tôi. Tiếng kim loại cắt qua da thịt vang lên khô khốc, từng nhát, như đang rạch nát cả những mảnh hy vọng cuối cùng tôi từng có. Đau đớn không chỉ là thể xác, mà là sự nhục nhã tột cùng, khi chính những người ruột thịt biến tôi thành một món đồ để trưng bày, để rửa sạch tiếng xấu cho Tô Tâm. Nhưng tôi bất lực, chỉ có thể đứng nhìn họ bóc trần từng mảnh ký ức của tôi, từng vết thương mà tôi đã chôn chặt trong tim suốt bao năm. Ngày phát sóng trực tiếp, hàng triệu người đổ xô vào phòng livestream, màn hình tràn ngập bình luận sôi nổi. Nghe danh mà đến, muốn xem bộ mặt thật của họa sĩ thiên tài. Tôi cá Tô Đệ không phải người tốt, người thân ghét bỏ thế kia, sao lương thiện nổi. Đừng vội phán xét, chờ xem sự thật đã. Ký ức đầu tiên hiện lên là tuổi thơ của tôi, những năm tháng mà mỗi đêm tôi đều giật mình tỉnh giấc trong ác mộng. Trước 8 tuổi, tôi sống trong nhà họ Hứa, nơi tôi chẳng khác gì một con vật dưới gót chân họ. Hứa Gia Bảo, thằng bé nhỏ hơn tôi 1 tuổi, là cơn ác mộng kinh hoàng nhất. Chỉ cần nó không vui, tôi sẽ bị đánh đến gần chết. Đánh chết cái loại tốn tiền như mày. Tao nuôi mày là để mày làm trâu ngựa cho con trai tao. Bố mẹ Hứa Gia Bảo gầm lên, trong khi Hứa Gia Bảo dẫm lên người tôi, cười khùng khục như một kẻ điên, trâu ngựa, trâu ngựa. Tôi gầy trơ xương, cơ thể chằng chịt vết bầm tím, không một mảng da lành lặn. Nhưng mỗi ngày, tôi vẫn phải dậy từ 4 giờ sáng để làm việc. Tôi xách nước lạnh bút cho lợn ăn, nấu cơm trên bếp củi ám khói, giặt đống quần áo bẩn bằng đôi tay rớm máu, tất cả chỉ để đổi lấy vài phút yên bình trước khi bị chửi mắng tiếp. Có lần, tôi ngất xỉu trong chuồng lợn vì đói, tay vẫn ôm chặt bó cỏ khô. Khi tỉnh dậy, tôi lê thân mình đứng lên, vì nếu không, trận đòn tiếp theo sẽ còn kinh khủng hơn. Hình ảnh ấy hiện lên trên màn hình, rõ ràng và tàn nhẫn. Cư dân mạng im lặng trong vài giây, rồi bùng nổ cảm xúc. Trời ơi, Tô Đệ thảm quá, gặp phải gia đình bệnh hoạn thế này. Đáng thương thật sự, nhìn cô ấy gầy như bộ xương, tôi khóc luôn rồi. Dù sau này cô ấy có xấu xa đến đâu, tôi cũng không trách nổi. Ai sống thế mà không tổn thương chứ. Phóng viên trong phòng livestream giơ micro trước mặt anh cả, giọng dồn dập, "Cậu Tô, cậu có biết Tô Đệ từng sống khổ sở thế này không?" Anh cả khựng lại, đôi lông mày nhíu chặt. Hắn im lặng một lúc, rồi nhếch môi lạnh lùng, "Đó không phải lỗi của chúng tôi. Những gì nó trải qua là trước khi về Tô gia. Sau khi về, chúng tôi đối xử rất tốt, nhưng nó dần dần trở nên độc ác đến tận xương tủy." "Cụ thể là gì?" Phóng viên truy hỏi, ánh đèn flash chớp liên hồi. Anh cả nhíu mày, giọng trầm xuống, "Nó bắt nạt Tâm Tâm. Tim Tâm Tâm yếu, có lần nó lén đổi thuốc của em ấy, suýt hại chết em ấy." Livestream chuyển cảnh, một ký ức khác hiện lên, ký ức mà tôi đã cố quên đi, nhưng giờ đây bị lôi ra trước ánh sáng tàn nhẫn của cả thế giới. Chương 4, sự thật sau lời vu khống. Livestream tiếp tục lặng lẽ chuyển cảnh, như một lưỡi dao vô hình rạch sâu vào những vết thương tôi từng cố giấu kín. Ký ức hiện lên là đêm định mệnh ấy, đêm mà cả gia đình quay lưng với tôi, chỉ vì một lời vu khống. Tô Tâm nằm trên sofa, sắc mặt tái nhợt, tay ôm ngực thở hổn hển. Mẹ ôm chặt cô, nước mắt lăn dài trên gò má, sao Tâm Tâm của mẹ phải chịu khổ thế này. Anh ba vội vàng chạy đến ngăn kéo, lấy lọ thuốc cứu mạng của Tô Tâm, đổ vội mấy viên ra lòng bàn tay. Nhưng anh cả giật lấy, nhét vào miệng Tô Tâm với vẻ mặt lo lắng đến tuyệt vọng, "Uống đi, đừng sợ, có anh ở đây." Nhưng thuốc không hiệu quả, Tô Tâm càng thở khó nhọc hơn, đôi môi tím tái, rồi ngã xuống bất tỉnh. Cả nhà hoảng loạn. Anh hai, người học y khoa, giật lấy lọ thuốc, mở nắp kiểm tra.
Đôi mắt đào hoa của anh ấy tối sầm lại, giọng gầm lên như thú dữ, thuốc bị đổi rồi. Một người hầu đứng nép ở góc phòng đột nhiên chỉ tay vào tôi, giọng run run nhưng đầy chắc chắn, tôi thấy tiểu thư Tô Đệ lén vào phòng đại tiểu thư hôm qua, chắc chắn là cô ta đổi thuốc. Ánh mắt cả gia đình lập tức đổ dồn về phía tôi, lạnh lẽo, giận dữ, như muốn thiêu cháy tôi ngay tại chỗ. Tôi đứng đó, đôi chân run rẩy, lắc đầu hoảng loạn, không phải con không làm. Nhưng lời tôi chưa kịp dứt, một cú đạp mạnh giáng xuống. Tôi ngã nhào vào tường, đau thấu tim, hơi thở nghẹn lại trong lồng ngực. Tôi nghiến răng, cố gào lên trong nước mắt, thật sự không phải con, là Tô Tâm tự đổi, con không làm. Nhưng đáp lại chỉ là tiếng quát của bố, nhỏ mà đã nham hiểm thế này. Sớm biết vậy, tao không mang mày về. Mẹ gằn giọng, đôi mắt đỏ hoe, vu khống Tâm Tâm. Nó cần thuốc để sống, sao phải đổi? Mày muốn giết nó à? Họ nhốt tôi vào một căn phòng tối, khóa chặt cửa, tuyên bố lạnh lùng, khi nào nhận lỗi, khi đó mới được ăn. Hình ảnh trên livestream dừng lại ở khoảnh khắc tôi co ro trong góc phòng, đôi tay ôm bụng, nước mắt lăn dài trên khuôn mặt nhợt nhạt. Cư dân mạng bùng nổ. Tô Đệ ác thật, nhỏ vậy mà đã muốn giết người. Chẳng trách Tô gia ghét cô ta, đúng là kẻ máu lạnh. Nhìn cô ta đáng sợ quá, nhỏ tuổi mà tâm địa độc ác vậy. Anh cả đứng trước ống kính, đôi môi nhếch lên thành một nụ cười lạnh, thấy chưa? Tất cả là nó tự chuốc lấy. Anh hai khoanh tay, ánh mắt khinh bỉ, chết cũng không hết tội. Nhưng ký ức chưa dừng lại, màn hình chuyển sang một cảnh khác, cảnh mà tôi không bao giờ quên, dù chỉ muốn xóa sạch nó khỏi tâm trí. Tôi bị nhốt 5 ngày, đói đến mức hoa mắt, tay chân run rẩy đập vào cửa, con bị oan. Không phải con, xin hãy tin con. Tiếng đập cửa yếu ớt vang lên trong không gian tĩnh lặng, nhưng không ai trả lời. Cho đến khi một giọng nói ngọt ngào vang lên ngoài cánh cửa, giọng của Tô Tâm. Em làm ồn giấc ngủ của chị rồi đấy, cô ấy nói, giọng nhẹ nhàng như gió thoảng, nhưng tôi nghe rõ sự vui sướng ẩn trong đó. Tôi thều thào, hơi thở đứt quãng, Tô Tâm, không phải em đổi thuốc, chị biết mà, đúng không? Cô ấy khựng lại, rồi cười khẽ, một tiếng cười trong trẻo nhưng lạnh buốt như băng, chị biết không phải em. Tôi mừng rỡ, đôi mắt mờ đi vì đói sáng lên tia hy vọng, chị nói với bố mẹ dùm em nhé. Nói với các anh rằng em vô tội. Tôi tưởng rằng, dù cả thế giới quay lưng, ít nhất Tô Tâm sẽ cứu tôi. Nhưng nụ cười của cô ấy chợt méo mó, ánh mắt lóe lên sự độc ác, chị biết, vì chính chị đổi. Để đổ tội cho em, để mày chết đi. Tô Đệ, mày sống là thứ đáng ghét nhất. Dám tranh giành với tao, mày đáng chết. Tôi trợn mắt, toàn thân cứng đờ như bị đóng băng. Và hàng triệu người xem livestream cũng sững sờ không kém. Bình luận nhốn nháo tràn ngập màn hình. Trời ơi, là Tô Tâm đổi thuốc, vu oan cho Tô Đệ. Tô Đệ quá đáng thương, Tô gia mù hết rồi sao nổi. Người nhà ngu ngốc thật, không thấy cô ấy sắp đói chết mà vẫn không tin cô ấy vô tội. Mẹ ngồi trước màn hình, xem từ đầu đến cuối, đôi tay run rẩy ôm lấy mặt. Bà lắp bắp, giọng nghẹn ngào, hóa ra không phải A Đệ đổi thuốc. Anh ba đứng hình, đôi mắt trừng lớn như không tin nổi, Tâm Tâm, sao có thể là Tâm Tâm làm được? Anh hai vội bước lên, đôi mắt đào hoa lấp lóe sự hoảng loạn, lúc đó Tô Đệ về, Tâm Tâm bất an, mới bất đắc dĩ làm vậy thôi. Nó không cố ý đâu, nhưng chẳng ai đáp lại. Mẹ ngắt lời, giọng run run, chúng ta đánh nó, nhốt nó, không cho nó ăn, là ta ra lệnh không mang cơm cho nó. Bà cúi đầu, tự an ủi trong tuyệt vọng, nhưng là người hầu sơ suất, không mang cơm đến. Không phải lỗi của ta, không phải. Tôi lơ lửng trên không, nhìn họ bằng ánh mắt lạnh lẽo. Dù sự thật đã phơi bày, họ vẫn tìm cách bảo vệ Tô Tâm. Trong trái tim họ, tôi mãi mãi là kẻ sai, còn Tô Tâm, dù độc ác đến đâu, vẫn là thiên thần không tì vết. Nhưng lần này, không chỉ có tôi thấy sự thật, cả thế giới đã chứng kiến. Chương 5, 3 ngày trong hang động. Livestream vẫn chưa dừng lại. Ký ức của tôi, như một cuốn sách bị xé toang, tiếp tục phơi bày trước hàng triệu con mắt. Lần này, nó đưa cả thế giới trở về một mùa hè năm tôi 15 tuổi, mùa hè mà tôi từng nghĩ mình đã tìm thấy chút ấm áp từ gia đình, chỉ để rồi nhận ra tất cả chỉ là ảo mộng. Đó là chuyến dã ngoại trên núi do anh cả dẫn đầu. Anh hai, anh ba và Tô Tâm đều đi cùng, cười nói rộn ràng như một gia đình hạnh phúc. Tôi không được mời. Với họ, tôi chỉ là cái bóng mờ nhạt, không xứng để xuất hiện trong những khoảnh khắc vui vẻ ấy. Nhưng mẹ, có lẽ nhận ra tôi ngày càng trầm lặng, đã ép họ mang tôi theo. Các anh không dám cãi lời, nhưng ánh mắt họ nhìn tôi đầy khó chịu, như thể tôi là gánh nặng không ai muốn gánh. Trên đường đi, họ ở phía trước, Tô Tâm nhảy nhót như một nàng tinh linh, váy trắng tung bay trong gió, tiếng cười trong trẻo vang vọng khắp núi rừng. Tôi lặng lẽ bước sau cùng, cúi đầu giảm bớt sự tồn tại của mình, không dám nói một lời, cho đến khi trời đổ mưa. Mưa lớn bất ngờ ập đến, cuốn theo đất đá sạt lở. Tiếng hét vang lên trong hỗn loạn, tôi chạy trốn cùng họ, nhưng giẫm hụt chân và rơi xuống vách núi. May mắn thay, tôi và anh cả cùng đáp xuống một hang động nhỏ. Anh ấy bị đá đập vào đầu, máu chảy đỏ cả vai áo, chân cũng chật khớp, không thể cử động. Tôi xé áo khoác của mình, run rẩy băng bó cho anh, đôi tay dính đầy máu lạnh ngắt. Anh cả nắm lấy tay tôi,
giọng yếu ớt nhưng dịu dàng, "Tâm Tâm, đừng sợ, anh không sao đâu." Tim tôi khựng lại, anh ấy nhầm tôi với Tô Tâm. Trong khoảnh khắc ấy, tôi biết nếu để anh cả phát hiện tôi là Tô Đệ, anh sẽ đẩy tôi ra ngay lập tức. Vì thế, tôi im lặng, ngầm thừa nhận mình là cô ấy. 3 ngày trong hang động ấy là quãng thời gian kỳ lạ nhất trong đời tôi. Nguy hiểm rình rập khắp nơi, mưa vẫn trút xuống, thú dữ lẩn khuất trong bóng tối, nhưng tôi lại cảm thấy bình yên hơn bao giờ hết. Tôi không cần nói gì, chỉ lặng lẽ chăm sóc anh cả, tìm nước suối, hái quả dại, lau mồ hôi trên trán anh. Anh ấy không chán ghét tôi, không mắng mỏ tôi. Thậm chí, đôi lần anh còn mỉm cười, nụ cười hiếm hoi mà tôi chưa từng thấy anh dành cho tôi trước đây. Ngày thứ 3, tôi rời hang đi tìm thêm thức ăn. Khi trở về, tôi thấy anh cả đang trượt xuống dòng nước xiết dưới vách đá, đôi tay bám vào rễ cây yếu ớt. Tô Tâm đứng trên bờ, đôi mắt lóe lên tia ác ý. Không kịp nghĩ ngợi, tôi hét lên, "Anh cả!" Rồi lao xuống nước, kéo anh lên bờ trong cơn mưa lạnh buốt. Nhưng khi tôi vừa đặt anh xuống đất, Tô Tâm bất ngờ nhào tới, ôm lấy anh, khóc nức nở như đứt ruột, "Tô Đệ, sao em có thể đẩy anh cả xuống sông chứ?" Tôi run rẩy trong bộ đồ ướt sũng, lắc đầu, không phải em." Bốp, một cái tát giáng xuống mặt tôi, mạnh đến mức tai tôi ù đi. Anh cả, dù vừa được cứu, vẫn nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lẽo, "Tô Đệ, mày thật độc ác, mày khiến tao ghê tởm." Ký ức dừng lại trên livestream. Hình ảnh tôi đứng đó, nước mưa hòa lẫn nước mắt, khuôn mặt đầy hoang mang và tuyệt vọng, khiến cả phòng phát sóng lặng đi. Anh cả, người luôn lạnh lùng và kiêu ngạo, đứng trước màn hình, đôi mắt trừng lớn, cơ thể khựng lại như bị sét đánh. Hắn lẩm bẩm, "Sao có thể? 3 ngày đó thật sự là em ấy." Rồi hắn loạng choạng, tay vị tường, giọng run rẩy, "Không, tại sao?" Vẻ kiêu ngạo thường ngày trên mặt anh tan biến, thay vào đó là sự hoang mang tột độ. Hắn bỏ mặc phòng livestream với hàng ngàn ánh mắt đang chăm chú, lao về nhà như kẻ mất hồn. Đến nơi, hắn túm lấy cổ áo anh hai, gầm lên, "Không phải mày nói 3 ngày đó Tô Đệ ở cùng mày sao? Không phải mày nói tận mắt thấy nó đẩy tao xuống à?" Anh hai nhíu mày, gạt tay anh cả ra, "Chuyện lớn thế à? Dù là Tô Đệ ở cùng mày thì đã sao? Mày không đến nỗi vì chuyện này mà nổi giận với tao chứ?" Anh cả nghiến răng, đôi mắt đỏ ngầu, "Mày có biết mày đã làm gì không?" Hắn nắm chặt tay, giọng nghẹn lại, "Trong hang động, nó không nói gì, tao đã đoán ra là Tô Đệ. Tao nói khi ra khỏi đây, tao sẽ ở bên nó, yêu thương nó thật tốt. Nhưng cuối cùng tao đã làm gì? Tao tát nó, kể hết cho bố mẹ, khiến cả nhà ghét bỏ nó." Anh hai đứng hình, đôi mắt lấp lóe tia hoảng sợ, nhưng rồi nhanh chóng lấy lại vẻ lạnh lùng, "Vì chuyện này mà mày cảm thấy có lỗi với con nhỏ Tô Đệ đáng chết ấy hả?" Anh cả không đáp, hắn giơ tay, đấm mạnh vào mặt anh hai. Anh ba đứng bên cạnh, ngơ ngác lẩm bẩm, "Ngoài những hiểu lầm đó, tao không nhớ Tô Đệ còn làm gì sai nữa. Nhưng tao đối xử với nó, hình như vẫn luôn rất tệ." Bố bước tới, quát lớn, "Đủ rồi, có cần vì một mình nó mà làm loạn gia đình đến mức này không?" Nhưng mẹ, người luôn dịu dàng và trầm tĩnh, đột nhiên hét lên, "Im mồm." Bà ôm đầu, ánh mắt dán chặt vào màn hình livestream, nơi ký ức của tôi vẫn tiếp tục hiện lên, không còn nằm trong sự kiểm soát của bất kỳ ai. Tôi lơ lửng trên không, nhìn họ bằng đôi mắt lạnh lẽo. Anh cả, người từng là niềm hy vọng nhỏ nhoi của tôi trong 3 ngày ấy, giờ đây đang sụp đổ. Nhưng sự thật này, liệu có thay đổi được gì không? Chương 6, cho tàn của tình thân. Livestream vẫn tiếp tục, nhưng ký ức của tôi giờ đây không còn là thứ tôi có thể kiểm soát. Nó hiện lên như một cuốn phim không thể dừng, phơi bày mọi góc khuất mà tôi từng lặng lẽ cất giấu. Tôi đứng nhìn, linh hồn mỏng manh như sắp tan vào hư không, nhưng trong lòng lại bình thản lạ thường. Có lẽ đây là lần cuối cùng tôi chứng kiến họ, gia đình mà tôi từng khao khát yêu thương. Mẹ ngồi trước màn hình, đôi tay run rẩy ôm chặt chiếc gối. Ký ức hiện lên là những ngày tôi còn bé, khi tôi nhìn bà bằng ánh mắt ngưỡng mộ xen lẫn khao khát. Tôi từng lén nấu súp gà khi bà ốm, cẩn thận đặt bên giường, chỉ để rồi nghe bà khen, "Súp của Tâm Tâm ngon thật." Tôi từng đứng ngoài cửa, nhìn bà nắm tay Tô Tâm, trái tim nhỏ bé đầy hy vọng rằng một ngày nào đó bà sẽ quay sang nắm tay tôi. Và những đêm dạ dày tôi đau quặn, tôi thì thào gọi mẹ trong bóng tối, nhưng không ai đáp lại. Mẹ ngẩng đầu, đôi mắt đỏ hoe, "Mẹ nhớ A Đệ thường nói dạ dày đau. Ta nghĩ nó giả vờ, rồi nó không nhắc nữa. Nếu lúc đó ta đưa nó đi khám, liệu nó có bị ung thư không?" Bà nắm chặt tay, giọng run rẩy, "Trước ca phẫu thuật, nó nói nó sợ, muốn gặp ta. Nhưng ta không đi. Nó có phải đã tuyệt vọng đến mức không muốn sống nữa không?" Cả nhà lặng im. Anh cả cúi đầu, tay siết chặt thành nắm đấm. Anh hai thờ ơ nhìn ra cửa sổ, còn anh ba ngẩn ngơ lẩm bẩm, "Lúc đó nó rất sợ, đúng không?" Mẹ vùi mặt vào gối, sống lưng run lên, như già đi cả chục tuổi trong phút chốc. Đúng lúc ấy, Tô Tâm bước vào. Cô vừa tỉnh lại sau cơn hôn mê, váy áo lộng lẫy giờ nhăn nhúm, nhưng vẫn giữ vẻ nũng nịu quen thuộc. "Mẹ, con vừa tỉnh dậy mà không ai ở bên, con buồn lắm. Có phải chuyện của A Đệ vẫn chưa xong không? Sao ngoài đường ai cũng nhìn con kỳ lạ vậy?" Mẹ nhìn cô, giọng lạnh lùng, "Tô Tâm, trước đây con thường xuyên bắt nạt Tô Đệ, đúng không?" Tô Tâm sững sờ,
rồi tủi thân lắc đầu, mẹ nghe ai nói bậy à? Thật ra con chưa từng kể, A Đệ mới là người bắt nạt con. Cô nhăn mặt, tỏ vẻ ngập ngừng như muốn che giấu cho tôi. Nhưng mẹ đẩy cô ra, khuôn mặt hốc hác đầy thất vọng, đến giờ con vẫn nói dối. Tô Tâm quay sang anh cả, nước mắt lăn dài, anh cả, mẹ không thích em nữa rồi. Nhưng anh cả nhìn cô, ánh mắt sắc lạnh, ở vách núi, là em đẩy anh xuống sông. Anh nói gì vậy? Là Tô Đệ đẩy mà. Tô Tâm lắp bắp, nhưng anh cả nắm lấy cổ cô, gầm lên, em còn dám chối. Anh thấy hết trong ký ức của Tô Đệ. Tô Tâm, em thật vất vả, tại sao anh lại mù quáng đối tốt với em thế này? Hắn ném cô xuống sàn, đôi tay run rẩy vì tức giận. Tô Tâm hoảng loạn, nhưng rồi nhếch môi cười, nụ cười không còn chút ngây thơ nào. Em làm hại Tô Đệ à? Không đâu, em chỉ bắt nạt nó một chút. Người thật sự làm hại nó là các người cơ mà. Cô đứng dậy, ngạo mạn nhìn cả nhà, mẹ mắng nó sao không chết đi, đẩy nó ra ngoài trời tuyết. Anh cả đánh nó, phớt lờ nó. Em chẳng làm gì cả, lỗi là của các người, sao lại chửi em? Còn anh cả, anh nói muốn yêu thương Tô Đệ trong hang động, nhưng em nghe hết rồi. Em hận anh, nên đẩy anh xuống sông. Vậy thì sao? Tô Đệ chết rồi, gia đình ta không thể sống tốt sao? Mẹ chỉ tay vào cô, tức giận đến ngất xỉu. Anh cả đuổi Tô Tâm ra khỏi nhà. Anh hai bất mãn, bỏ đi cùng cô. Khi mẹ tỉnh lại, tinh thần bà suy sụp, chỉ biết ngẩn ngơ nhìn trần nhà, lúc khóc lúc cười. Tôi lơ lửng, nhìn họ tan rã. Tô gia từng là nơi tôi mơ ước thuộc về, giờ chỉ còn là đống tro tàn. Anh cả bị pháp luật trừng phạt vì dùng công nghệ đọc ký ức trái phép. Trước khi bị bắt, hắn ôm thân xác vụn nát của tôi, nước mắt rơi đầy mặt. A Đệ, anh sai rồi. Khi lên xe cảnh sát, hắn ngoảnh lại nhìn tôi, ánh mắt đầy áy náy và đau khổ. Tô Tâm, sau khi bị đuổi, quay về cầu xin bố mẹ khi giấc mơ giải trí tan vỡ. Cô đổ lỗi cho anh hai, anh ấy ép con đẩy anh cả xuống sông để chiếm công ty. Anh hai tức giận đánh cô, khiến siêu nước nóng đổ xuống, hủy hoại khuôn mặt và mái tóc cô. Anh hai bị bắt vì cố ý gây thương tích, còn Tô Tâm điên dại, chạy mất khi Tô thị phá sản. Bố ngồi trên ghế, già nua và tiểu tụy, thì thầm, báo ứng. Đây là báo ứng A Đệ dành cho ta. Nhưng không, đó là báo ứng họ tự chuốc lấy. Lâm Mẫn, bạn thân tôi, hóa ra là đại tiểu thư ngân hàng Lâm thị, đã âm thầm phá sụp Tô thị để trả thù cho tôi. Trước khi rời đi, tôi đến gặp mẹ lần cuối. Bà ở viện dưỡng lão, đôi mắt đờ đẫn nhìn khoảng không, miệng lẩm bẩm tên tôi. Một cơn gió nhẹ cuốn giọng tôi đến, đừng bao giờ gặp lại. Bà giật mình, run rẩy vươn tay, A Đệ. Nhưng tôi né đi, nhìn bà bằng ánh mắt xa lạ, không chút dao động. Khi còn nhỏ, tôi từng mơ một cái ôm từ mẹ, thơm mùi hoa nhài như cái ôm bà dành cho Tô Tâm. Giờ tôi không cần nữa, linh hồn tôi tan biến, để lại tiếng gào khóc của bà vang vọng trong không gian trống rỗng. Tôi rời đi, không quay đầu lại. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện Linh hồn dưới ánh đèn tiệc sinh nhật của tác giả Xuân Phong Bất Chi Yêu Sầu đã khép lại tại đây. Tô Đệ rời đi, mang theo nỗi đau và sự giải thoát, để lại Tô gia trong tro tàn của chính những sai lầm họ gây ra. Bạn có cảm thấy xót xa cho cô ấy không? Hay bạn nghĩ Tô gia đáng nhận kết cục này? Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé, mình rất muốn nghe cảm nhận của các bạn. Nếu bạn yêu thích câu chuyện này, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh Gina kể chuyện để nghe thêm nhiều câu chuyện ngôn tình drama đầy cảm xúc khác. Chuông thông báo cũng đừng quên bật nha, để mỗi khi mình ra tập mới, bạn sẽ là người đầu tiên thưởng thức. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Tạm biệt.